Chào, xin chào các bạn đã quay trở lại với Hemo Corner. Hôm nay, Hemo Corner sẽ bắt đầu một chuỗi video mới trên kênh của mình, đó là video về những chuyến du lịch của Hemo. Vì đang trong thời gian giãn cách xã hội, không đi đâu được hết, nên những tập đầu trong chuỗi video này, Hemo sẽ dùng hình ảnh đã chụp được trong những chuyến đi trước để giới thiệu đến các bạn. Các bạn thông cảm cho Hemo nhé. Sau khi tình hình dịch ổn định, có thể đi đây đi đó được, thì Hemo hứa sẽ gửi đến các bạn những video quay chất lượng đẹp tuyệt vời. Các bạn nhớ theo dõi và đón xem để ủng hộ kênh nha. Mở đầu cho những chuyến đi trong chuỗi video này, chúng ta sẽ đến với đất nước Đài Loan. Có khá nhiều ý kiến cho rằng Đài Loan không đẹp lắm, cũng bình thường thôi, thành phố thì cũ kỹ, chỉ đi cho biết chứ không quay lại. Nhưng đối với Hemo thì Hemo rất thích cái cũ kỹ và yên bình đó của Đài Loan. Nếu có cơ hội, chắc chắn mình sẽ quay lại để đi hết những nơi chưa được đi. Nào các bạn, hãy cùng Hemo bắt đầu cuộc hành trình này nhé. Để đến Đài Loan, các bạn có thể lựa chọn các chuyến bay thẳng từ thành phố Hồ Chí Minh hoặc từ Hà Nội. Chi phí cho một cặp vé khứ hồi khoảng từ 8 đến 10 triệu đồng dành cho bay thẳng. Nếu các bạn chọn bay quá cảnh hoặc đặt vé trước từ 4 đến 6 tháng thì giá sẽ rẻ hơn, khoảng từ 5 đến 8 triệu. Và nếu bạn bay vào mùa thấp điểm du lịch hoặc mùa mưa bão thì giá sẽ còn rẻ hơn nữa. Để được nhập cảnh Đài Loan thì bạn phải có visa. Có hai trường hợp xin visa Đài Loan. Một là bạn nào chưa có visa Hàn Quốc thì các bạn nộp hồ sơ xin visa tại lãnh sự quán Đài Loan hoặc thông qua các công ty dịch vụ. Còn bạn nào đã có visa Hàn Quốc như mình thì các bạn chỉ cần gửi email xin visa điện tử là được. Sau khi đã hoàn thành hết các thủ tục lên máy bay thì nhóm tụi mình có một cái thủ tục bắt buộc khác, đó là ngồi uống cà phê trong thời gian chờ lên máy bay các bạn ha. Vì cái thời gian ngồi chờ lên máy bay nó rất là nhàm chán. Về lịch trình thì nhóm mình sẽ bay từ thành phố Hồ Chí Minh sang thành phố Cao Hùng, rồi từ thành phố Cao Hùng sẽ lên tới thành phố Đài Trung và từ Đài Trung sẽ đến Đài Bắc. Đài Bắc sẽ là điểm cuối cùng trước khi bay trở lại thành phố Hồ Chí Minh. Lên máy bay rồi thì hãy tranh thủ ngủ lấy sức để khi đến nơi thì chuyến ngay vào luôn nha. Ngủ một giấc, mở mắt là thấy đang ngồi ở sân bay Cao Hùng rồi các bạn. Cao Hùng là thành phố cảng lớn nhất của Đài Loan. Nó không đông đúc nhộn nhịp như Đài Bắc, hoặc là không quá yên tĩnh như Hoa Liên. Nó mang vẻ đẹp hài hòa của cả hai. Để khám phá Cao Hùng, các bạn cần 3 ngày 2 đêm là đủ rồi. Từ sân bay Cao Hùng về trung tâm thành phố, các bạn có thể đi taxi, mất khoảng 15 đến 20 phút, hoặc ngồi tàu điện ngầm, rẻ hơn và nhanh hơn taxi. Nhóm bọn mình thì chọn đi tàu điện ngầm vì bọn mình muốn ghé qua trạm xe điện ngầm Formosa Boulevard ở trung tâm Cao Hùng và đồng thời cũng rất gần với khách sạn nơi bọn mình ở. Khi đến Cao Hùng, các bạn nên đến tham quan một số địa điểm nổi tiếng như trạm MRT Formosa Boulevard. Mái vòm của nhà ga được thiết kế hình tròn với hình ảnh lịch sử tiến hóa của loài người và được kết hợp từ hơn 4.500 tấm kính đa sắc màu, rất là đẹp và rất là lung linh. Địa điểm tham quan tiếp theo là tòa nhà 85 tầng. Đây là biểu tượng kinh tế của thành phố Cao Hùng. Tại đây, bạn có thể mua vé lên tầng 85 để ngắm nhìn toàn cảnh thành phố từ trên cao. Tiếp theo chúng ta sẽ đi về phía tây của thành phố Cao Hùng để đến Vịnh Tây Tự. Có một bên là núi Thọ và một bên là hòn đảo Sichin. Ở đây còn nổi tiếng có con đập chắn sóng bằng đá thẳng tắp. Đến đây các bạn nên thử ghé ăn món đá bào nổi tiếng và rất đông khách. Nó là sự kết hợp giữa đá bào với trái cây hoặc đá bào với các loại đậu, rất thích hợp để các bạn thưởng thức khi ghé đến đây vào mùa hè. Để đến đảo Sichin, các bạn đi phà khoảng 10 phút. Bãi biển Sichin đẹp với ngọn hải đăng và pháo đài Fort. Sau đây chúng ta sẽ tiếp tục đến với khu vực bến tàu nghệ thuật 2. Đây là khu vực bến cảng của Cao Hùng. Từ đây, bạn cũng có thể ngắm nhìn tòa nhà 85 tầng. Hầu hết, các nhà kho ở đây đều được biến thành phòng trưng bày nghệ thuật của nhiều nghệ sĩ nổi tiếng của Đài Loan và cả thế giới. Đến đây thì bạn tha hồ chụp ảnh tự sướng nhé. Dọc đường đi cũng có rất nhiều hàng quán, các bạn có thể dừng chân ăn uống nghỉ mệt. Và đặc biệt, trong khu này còn có một đường ray xe điện cũ, có thể đưa bạn đi tham quan vòng quanh khu vực này. Ẩm thực Cao Hùng thì vô cùng đa dạng, các bạn có thể tìm đến khu chợ đêm Ray Phân là một khu chợ đêm rất náo nhiệt. Nơi đây tập trung rất nhiều món ăn ngon như tàu hũ thối, phá lấu bò, các món ăn vặt và đặc biệt không thể thiếu món trà sữa quốc dân của Đài Loan. Các hàng trà sữa ở đây được bày bán theo một phong cách rất truyền thống của Đài Loan. Kết thúc chuyến hành trình tại Cao Hùng, chúng ta sẽ đón xe lửa để đến với thành phố Đài Trung. Thành phố Đài Trung được thiên nhiên ưu ái ban tặng nhiều thắng cảnh đẹp say lòng người như Hồ Nhật Nguyệt, Vũ Lang, núi Tuyết Sơn, làng Cầu Vồng, đầm lầy Khao Mây, vườn quốc gia Taroko, cao nguyên Alishan. Tuy nhiên, đa phần các điểm tham quan khám phá lại nằm ở ngoại ô Đài Trung, khá xa trung tâm thành phố, nên nhóm mình chỉ chọn đi cao nguyên Alishan vì không có nhiều thời gian.
Alishan là điểm đến không thể bỏ lỡ khi đến Đài Trung. Điểm đầu tiên khiến nơi này trở thành điểm thu hút du khách số một Đài Loan là vì món đặc sản trà ô long Alishan. Đến vùng núi này, bạn chắc chắn nên dành ra ít phút thưởng thức một ly trà nóng mới pha còn thơm phức. Vùng núi Alishan được mệnh danh là tiên cảnh xứ Đài, với một dây đường sắt chạy giữa những rừng cây trên núi để đưa du khách lạc vào thiên nhiên. Alishan rất đẹp và hùng vĩ khi bạn đi bộ giữa núi rừng, ngắm nhìn những tán cây cao hun hút. Cảnh rừng đẹp hơn trong tranh vẽ, những đoạn suối nhỏ róc rách dưới chân cầu. Càng đi bộ sâu vào rừng, càng thấy mình thật nhỏ bé trước thiên nhiên. Sau khi ra khỏi Alishan, cũng đã chiều muộn, mình về lại trung tâm thành phố Đài Trung và dạo phố ăn uống cho biết Đài Trung. Ở Đài Trung, mình thấy có rất nhiều người Việt sinh sống, có hẳn cả một khu phố người Việt bán món ăn Việt và các loại rau củ quả, hàng hóa Việt Nam. Nếu các bạn có đến Đài Trung thì nên ghé tới đây cho biết nhé. Ở đây có cả món bún đậu mắm tôm và gỏi đu đủ nữa nè. Chỉ nghỉ lại Đài Trung một đêm, sáng hôm sau, nhóm mình bắt tàu cao tốc để đến Đài Bắc và ăn sáng ngay trên tàu. Khoảng 1 tiếng ngồi tàu cao tốc thì chúng ta đã đến Đài Bắc, thủ đô của Đài Loan. Thành phố vừa mang nét hoài cổ nhưng không kém phần hiện đại, năng động của một nền kinh tế sôi động bậc nhất châu Á. Điểm đến đầu tiên tại Đài Bắc là Đài tưởng niệm Tượng Giới Thạch. Đài tưởng niệm Tượng Giới Thạch là một trong những công trình có giá trị lịch sử lớn nhất ở Đài Bắc. Đây là một quảng trường rộng với một cổng thành lớn, hai bên có 2 nhà hát lớn đậm nét kiến trúc Trung Hoa. Tòa nhà chính là đài tưởng niệm Tượng Giới Thạch đồ sộ với ngói xanh, tường trắng tinh, phía trong là tượng Giới Thạch và một số phòng triển lãm, cung cấp nhiều thông tin thú vị về lịch sử Đài Loan. Sau đây, chúng ta sẽ di chuyển sang tòa nhà Taipei 101 là biểu tượng của Đài Bắc và có lẽ là của cả Đài Loan. Đứng trên đài quan sát, bạn có thể ngắm nhìn toàn cảnh thành phố Đài Bắc. Nhóm mình không vào bên trong tòa nhà để tham quan mà chỉ đến chụp hình check-in và sau đó là đi dạo, ngắm nhìn phố phường Đài Bắc về đêm để đến khu chợ nổi tiếng Xi Măng Đinh là nơi tập trung các cửa hàng mua sắm, khu phố ăn uống vui chơi về đêm. Khách sạn của bọn mình ở cũng nằm trong khu vực này nên đây là thiên đường ăn uống đối với bọn mình. Và đặc biệt, ở đây có một cửa hàng bán bánh hạt tiêu rất nổi tiếng, khách lúc nào cũng xếp hàng dài để chờ mua. Các bạn nên ghé đây ăn thử một lần cho biết nhé. Trong ngày tiếp theo ở Đài Bắc, mình sẽ đến tham quan làng cổ Cửu Phần, làng Mèo và làng cổ Thập Phần. Làng cổ Cửu Phần nằm ngoài trung tâm Đài Bắc. Đây là một làng cổ nhỏ trên núi cao, được xem là nơi truyền cảm hứng cho bộ phim hoạt hình nổi tiếng nhất của Ghibli, đó là Spirited Away. Cửu Phần nổi tiếng với đèn lồng đỏ, 2 con đường cổ kính với đầy món ăn vặt và các bạn nên thử hết cho biết nhé. Vào đây thì rất đông khách du lịch đi lại. Hầu như các ngôi nhà cổ trong này đều mở cửa hàng kinh doanh, bán thức ăn và quà lưu niệm. Một điều đặc biệt nữa đó là cái tên Cửu Phần bắt nguồn từ việc mỗi lần dân làng muốn mua một món gì thì họ đều đặt mua chính suất, tức là Cửu Phần. Nên từ đó, người ta gọi làng này là làng Cửu Phần. Tiếp theo, chúng ta sẽ đến với làng Mèo. Đây là một ngôi làng ấn tượng ở Đài Bắc, thu hút rất nhiều du khách ghé thăm, nhất là những tín đồ mèo. Tại đây, không chỉ được gặp gỡ hàng trăm những chú mèo sống tự nhiên hoang dã trong làng, mà còn được mua những vật phẩm kỷ niệm rất thú vị. Địa điểm cuối cùng của ngày hôm nay đó là làng Thập Phần. Thập Phần là địa điểm đã thả đèn trời ước nguyện tại đường ray xe lửa Pingxi. Cứ mỗi giờ sẽ có tiếng còi tàu thông báo tàu đến trạm và bạn hãy ra khỏi đường ray nhé. Tại làng Thập Phần có những thác nước nhỏ, bạn có thể dành thời gian ghé qua để chụp ảnh check-in. Sau một ngày dài tham quan và dạo bộ, mình quay trở lại Đài Bắc. Lúc này cũng chỉ mong được ăn và quay về nghỉ ngơi vì đã quá mệt. Nhìn chung, Đài Loan là một đất nước đang phát triển, dù không quá nổi tiếng như Trung Quốc, Hồng Kông hay Thái Lan, nhưng sẽ là điểm đến lý tưởng dành cho những bạn yêu thích thiên nhiên tươi đẹp, ưa thích sự an toàn và văn minh, thích cuộc sống bình yên và giản dị, thích ngắm nhìn những ngôi nhà với kiến trúc đang xen vừa hoài cổ vừa hiện đại, thì các bạn hãy đến với Đài Loan nhé. Cuộc hành trình của Hamo đến Đài Loan xin được kết thúc tại đây. Cảm ơn các bạn đã theo dõi. Nếu thấy thích, các bạn hãy cho Hamo Corner một like và một subscribe nhé.